chào mừng các bạn đến với series chương trình Cùng Con Trưởng Thành của Phạm Huệ Đan, chủ nhiệm chuyên mục Cùng Con Trưởng Thành của tạp chí Siêu Sao Siêu Nhí. Với những trải nghiệm thực tế khi chăm sóc và nuôi dạy hai bé trong độ tuổi vị thành niên, cũng như có cơ hội để tìm hiểu, học hỏi về những phương pháp dạy con thời đại mới, Phạm Huệ Đan mở chuyên mục này để cùng nhau chia sẻ với các bậc cha mẹ, giúp cho hành trình trưởng thành cùng con là một hành trình tuyệt vời của cả cha mẹ và con cái. Chào các bạn. Mình xin được giới thiệu mình là Phạm Huệ Đan, một phụ nữ ở lứa tuổi U40 mà người ta thường gọi là thế hệ đời đầu 8X. Hiện nay mình đã yên bề với 2 con, một nhóc 14 tuổi và một nhóc 12 tuổi. Cũng như bao nhiêu các bà mẹ khác trên hành trình chăm sóc và nuôi dạy con, nhiều trải nghiệm, đủ cả hạnh phúc, buồn bực, vất vả, khổ cực. Nhưng mình có một đặc tính, đó là khi gặp khó khăn gì thì sẽ tìm mọi cách để giải quyết. Mình tin rằng không bao giờ có cái gì được gọi là bước đường cùng, gọi là rất khó khăn, mà chỉ có những giới hạn nhất định cần phải vượt qua. Và đôi khi, những giới hạn này sẽ cho con người ta cơ hội để học hỏi, để trưởng thành. Chăm sóc và nuôi dạy 2 cậu con trai sàn tuổi nhau, đang ở tuổi vị thành niên với đặc tính 2 đứa cá tính đều rất mạnh mẽ, rất chủ động và đầy chính kiến. Quả thật là một thử thách và đầy khó khăn. Những khó khăn này quả thật không giống với bất cứ khó khăn nào mình đã từng đương đầu và đi qua. Để dạy được con, mình hiểu là mình cần phải học. Học một cách nghiêm túc, đàng hoàng, và khi dành thời gian để học, mình chợt phát hiện ra những điều vô cùng đặc biệt. Hiện nay, bên cạnh công việc thường nhật, Đan dành thời gian nhất định cho việc học để thấu hiểu và trưởng thành cùng con. Quá trình chuyên tâm vào nghiên cứu, học hỏi thông qua nhiều bộ công cụ, gặp gỡ nhiều chuyên gia tâm lý, chuyên gia giáo dục, Đan đã tìm ra được lối thoát cho mình, cho gia đình mình, cho mối quan hệ giữa cha mẹ và con cái trong độ tuổi vị thành niên. Và càng suy nghĩ, càng chiêm nghiệm, Đan càng cảm thấy đúng. Giá như mình tìm hiểu sớm hơn, giá như mình học sớm hơn, giá như mình biết sớm hơn thì mình đã không rơi vào những tình trạng xấu đến như vậy. Và con mình cũng không phải chịu một số trận đòn roi, một số những áp lực tâm lý lớn đến như thế. Nghĩ lại, chúng ta đâu có được học môn học làm cha mẹ trước khi chúng ta có con. Việc áp đặt những kinh nghiệm từ cha mẹ mình đã dạy mình như thế nào sang việc dạy con mình có rất nhiều điểm sẽ không phù hợp. Vì vậy mà quả thật lúng túng, nhất là trong quá trình nuôi dạy những đứa con trong tuổi vị thành niên. Vì vậy mà Đan làm audio này là để chia sẻ dựa trên sự thấu cảm với những người cha mẹ có con ở độ tuổi chớm vị thành niên và đang trong độ tuổi vị thành niên. Đan tin rằng chúng ta có những nỗi niềm chung, đôi khi không dễ để giải bày, chia sẻ. Có ai đó chung hoàn cảnh, chung cảnh ngộ để có thể tâm sự, có thể lắng nghe, tìm ra được giải pháp quả thật là một phước lành. Hiện nay, Đan đang gặp phước lành, từng ngày chiêm nghiệm, từng ngày thẩm thấu và sẵn lòng mang trao đi những điều mình biết, mình hiểu. Việc tìm kiếm, học hỏi để song hành cùng con trong hành trình trưởng thành cũng là cơ hội để sửa mình của những người làm cha, làm mẹ. Và chưa bao giờ mà mình thấu hiểu câu nói này đến thế. Lá cằn là bởi đất khô, nhìn cây sửa đất, nhìn con sửa mình. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe và mong có cơ hội gặp gỡ bạn để mình được trải lòng nhiều hơn.